Isang Pinoy boxer ang nakuha ang paghanga at puso ng isang napakagandang Latinang diwata. Sino ba namang diwata ang hindi mapapahanga sa galing ng Pinoy na boksingerong ito? Winasak niya mga kalaban gamit ang napakalakas na kamao na talaga namang inaabangan ng libu-libong boxing fan sa mundo. Dahil sa husay niya, pati mga ringer na Latina ay napahanga na sa galing ng ating bida. At sa kanyang laban sa Oracle Arena, Carson, California, isang diwatang Latina ang nagpa-picture sa kanya at inaya pa ang ating bida na makipag-date sa diwata. Pagkatapos ng laban, sa ganda ng pinakitang performance ng ating kababayan ay hinangaan talaga siya ng diwatang dayuhan. Si Genesis Liaso Cervania ay ang pinagmamalaking boksingero ng Bacolod City, Negros Occidental. Lumalaban ito ngayon sa lightweight division, pero may isang dekalibreng boksingero ng bansang Indonesia ang naghamon sa kanya. Si Waldo Sabo ay ang superstar na boksingero ng Jakarta, Indonesia, pero wawasakin lang ito ng ating bida. Hindi kasi nila alam na si Genesis Cervania ay marami ng pinagdaanan. Nahubog na ng panahon sa pakikipaglaban. From the Philippines, Genesis Cervania. Araw ng Sabado, November 18, taong 2023, sa The Grand Ho Tram Casino, bansang Vietnam, naganap ang laban ng ating bida kontra sa pambato ng Indonesia. Round number 1, seryoso po talaga ang mukha ng kalaban na tapusin agad ang ating kababayan. Pero ang hindi niya alam ay nagkamali talaga siya ng napiling kalaban. đầu tiên của Cervania. Waldo Sabo cùng với Cervania, Genesis đang không có được phong độ tốt trong trận đấu vừa qua. Trong 3 trận đấu gần nhất thì Waldo Sabo đã có 2 trận thua knock out trước Takuma Inoue và Lee Dong Hwan. Trong khi đó thì đối thủ của anh ngày hôm nay, Cervania, để thua 2 trận đấu gần nhất knock out kỹ thuật trước Yosuke Sawa và Andres Cortez. Hai tay đấm đều đã trên 30 tuổi. Hôm nay chúng ta cùng xem ai sẽ giành được chiến thắng. Cervania được đánh giá cao hơn so với Waldo Sabo. Waldo Sabo là tay đấm người Indonesia, đang sử dụng thế tấn southpaw. Được ép góc của Cervania. Morrison. Với những tay đấm đến từ Philippines, chúng ta thấy rất rõ phẩm chất của họ. Và Cervania chính là một trong người như vậy. Một tên uy tín của boxing Philippines. Của Cervania này thì Waldo Sabo vẫn chưa cho thấy được cái điểm tích cực
Bumagsak ang pambato ng Indonesia sa napakalakas na body shot na pinakawala ng ating bida. Pero tumayo pa rin ito at ayaw niya pang magpatalo sa Pinoy na ating pambato. Wonder Sabu vẫn tiếp tục trận đấu và liệu anh có thể trụ vững được 30 giây còn lại hay không? Rất tốt. Counter của Wonder Sabu. Nhưng Savania cho thấy sự tự tin của mình. Không gặp vấn đề gì với tay sau của Wonder Sabu. Giây cuối cùng và hiệp một kết thúc. Sự áp đảo của Savania và một lần đây là người Philippines đã đưa được Wonder Sabu xuống sàn. Genesis Savania là người có được lợi thế rõ ràng hơn, áp đảo hơn so với Wonder Sabu. Chúng ta cùng nhìn lại điều đáng chú ý và đáng kể nhất chính là đoạn tay sau của Savania đưa Wonder Sabu xuống sàn. Chúng ta đã phải đến với Wonder Sabu. Rất hờ. Đó là không thể tốt hơn để Savania tấn công. Sa round number 2, dito natatapusin ni Serbanya ang paghihirap ng kalaban niya. Puro powerful na accurate na mga patama ang papakawalan ng ating bida. Chúng ta đã phải tập trận đấu này đã có vết thương. Không. Khá hy hữu khi mà Wonder Sabu quên bảo vệ hạng của mình. Rất nguy hiểm. Tay nặng của Savania. Hiệp đầu tiên những thực do đòn của Wonder Sabu đáng nặng cho tay đấu người Indonesia. Chỉ được diễn ra thì có lẽ là sự áp đảo của Savania thôi. Một shot rất hay đến từ Savania. Wonder Sabu đang ở trong tình thế khó khăn. Lần thứ hai Wonder Sabu nằm sàn và lần này Sa tindi ng lakas ni Genesis Serbanya ay napabagsak niya muli ang kalaban. Ito ay hindi makahinga at parang natulog ng mahimbing sa ibabaw ng lona. Muntik na siyang mawala ng buhay dahil sa tindi ng kamao ng ating bida. này thì khó có thể dậy rồi. Trọng tài đã buộc phải dừng trận đấu knockout cho Genesis Savania. Chiến thắng knockout thứ 10. At dahil sa napakagandang panalo ni Genesis Serbanya, may isang napakagandang diwata ang lubos na napahanga. Hindi napagilan ng sarili at nagpa-picture pa sa ating bida. Alalang-alala naman ang pamilya ng Indonesian dahil sa mapait na brutal na pagkatalo ng kanilang pambato na boksingero. Araw naman ng Biyernes, September 28 taong 2018 ay dumayo ang ating bida sa Oracle Arena, Oakland, California. Makakalaban niya ang pambato ng Mexico na si Carlos Carson. Medyo matangkad ito at bato-bato pa pero 3 round lang ang itatagal niya sa ating bida. Round number 1, nagtansyahan agad ang dalawang boksingero pero mas nakakalamang nakaagad dito ang ating pambato. Pilipino kontra Mexicano, sinet tayo na yun ang laban because alam nila, yung kalaban hindi susuko, hindi fight, let the fight. Shots coming from Savania. Palagi kombinasyon na natin na niya yung kanyang right uppercut. Shift siya from attack. Sa round number 2, nararamdaman na ng kalaban ang lakas at bigat ng kamao ni Kabayan kaya unti-unti na siyang umaatras sa laban. Hanggang 6. Genesis Savania ng Philippines. Biggest wins itong si Genesis Savania again via unanimous decision kay Oscar Valdez.
Round number 3, dito natatapusin ng ating boksingero ang paghihirap ng Mexicano. Knockout ang sasapitin nito mula sa ating pambato. The winner by way of knockout from the Philippines, Genesis Serbania. Dahil sa panalong ito ni Genesis Serbania ay may isang diwatang Latina ang nagpa-picture sa kanya, labis na humanga sa galing ng ating bida. Si Genesis Serbania ay isa ring mahusay na boksingero na lumalaban para sa lahing Pilipino. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. Amen.